Bạn hãy thử mở bản đồ vệ tinh lên mà xem. Có một sự thật hiển nhiên đến mức lạ lùng. Khi zoom vào Hà Nội, bạn sẽ thấy một màu đỏ rực gần như là bao phủ khắp ngõ ngách từ phố cổ cho đến những đô thị mới. Thế nhưng vuốt màn hình ở trong thành phố Hồ Chí Minh, toàn bộ khung cảnh lại đổi màu. Lúc là màu trắng bạc, màu xám và đôi khi là màu xanh nhạt nữa. Đây không phải là do vệ tinh bị lỗi màu đâu, mà đằng sau đó là một sự tương phản rất thú vị. Chúng ta có thể giải thích về khoa học, về túi tiền và về văn hóa của người dân hai vùng miền. Đầu tiên hãy thử giải thích bằng khoa học một chút. Nói về cái màu trắng, màu xám hoặc màu xanh nhạt ở thành phố Hồ Chí Minh thì chúng ta phải nói đến cái nắng cháy ra ở phương Nam. Các bạn biết đấy, thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam gần như chỉ có hai mùa, đó là mùa nắng và mùa nắng hơn, hay còn gọi là mùa mưa và mùa nắng, nhưng nhiệt độ lúc nào cũng ở mức cao. Trong bối cảnh mà mặt trời luôn muốn nung mọi thứ thì người dân ở đây đã cực kỳ thực dụng. Màu trắng, màu bạc hay màu xanh nhạt của mái tôn lạnh không phải chỉ để cho đẹp hay để cho sang, mà đó là một vũ khí vật lý hạng nặng. Theo các chuyên gia về nhiệt động lực học, màu trắng có chỉ số phản xạ ánh mặt trời cực cao, người ta gọi đó là hiệu ứng albedo. Khi những tia nắng mang theo năng lượng khổng lồ chiếu xuống một cái mái nhà màu sáng thì thay vì bị nuốt chửng và truyền nhiệt xuống dưới nhà, phần lớn chúng bị bật ngược trở lại bầu trời, giống như cách chúng ta đang soi gương. Bạn hãy hình dung cái mái nhà này nó giống như một tấm khiên bảo vệ. Nghiên cứu chỉ ra rằng một cái mái màu trắng có thể phản xạ tới hơn 80% nhiệt lượng từ mặt trời, giúp bề mặt mái nhà mát hơn những cái mái tối màu đến cả 30 độ C vào những buổi trưa đứng bóng. Điều này dẫn đến một kết quả mà ai cũng thích, đó là hóa đơn tiền điện. Trong một thành phố mà điều hòa nhiệt độ gần như chạy 24/7 như thành phố Hồ Chí Minh, việc sở hữu một cái mái nhà biết đuổi ánh nắng giúp giảm tải cho hệ thống làm mát từ 10% cho đến gần 30%. Thế nên màu trắng hay là màu xanh nhạt chúng ta thấy từ trên cao thực chất là một bản đồ tiết kiệm khổng lồ của người dân miền Nam. Họ chọn sự mát mẻ và hiệu quả kinh tế thay vì chạy theo những tông màu rực rỡ nhưng lại hút nhiệt như màu đỏ. Từ nhu cầu chống nắng thực dụng đó, thị trường vật liệu xây dựng ở hai miền cũng đã phân hóa rõ rệt như nước với lửa. Ở thành phố Hồ Chí Minh, nếu các bạn đi dọc các cửa hàng vật liệu, loại mặt hàng thống trị tuyệt đối chính là tôn lạnh và tôn kẽm. Những tấm tôn mạ hợp kim nhôm kẽm này có màu tương đối sáng và lại dễ thi công, dễ lắp đặt. Với một đô thị phát triển, tốc độ chóng mặt như vậy, nhà cửa mọc lên như nấm sau mưa và các khu nhà xưởng công nghiệp dày đặc, thì tôn lạnh chính là lựa chọn số 1. Chính hàng triệu tấm tôn kẽm này khi tập hợp lại đã tạo ra một bức tranh màu bạc, đôi khi là màu xám hoặc màu xanh nhạt, lấp lánh dưới ánh nắng mặt trời của thành phố Hồ Chí Minh khi nhìn từ vệ tinh. Nhưng khi chúng ở Hà Nội, câu chuyện sẽ rẽ sang một hướng hoàn toàn khác. Người miền Bắc vẫn giữ một sự ưu ái đặc biệt cho màu đỏ. Điều này dẫn đến việc các nhà sản xuất tôn ở đây phải tập trung vào các loại tôn mạ màu, đặc biệt là tông đỏ đậm hoặc đỏ gạch. Thậm chí ngay cả khi không lợp ngói thật, người dân vẫn thích lợp tôn giả ngói có màu đỏ để nhìn cho nó thuận mắt. Tại sao lại như vậy? Ngoài chuyện thẩm mỹ mà chúng ta sẽ bàn sau, thì miền Bắc có mùa đông lạnh, cái màu đỏ của mái nhà mang lại cảm giác ấm áp hơn về mặt thị giác và về mặt vật lý. Nó cũng hấp thụ nhiệt tốt hơn một chút, giúp ngôi nhà bớt cảm giác lạnh lẽo trong những ngày sương muối tràn trề. Sự khác biệt về mặt vật liệu này không chỉ là câu chuyện mua gì dùng nấy, mà là cả một sự thích nghi tinh tế với khí hậu khắc nghiệt của từng vùng. Nói đi thì cũng phải nói lại, nếu chúng ta chỉ mải mê mấy cái thông số vật lý khô khan hay là chuyện tiền nong để cân đong đo đếm thì thực sự là vẫn chưa chạm đến cái phần hồn sâu thẳm nhất của vấn đề đâu. Bởi vì cái màu đỏ phủ kín những mái nhà Hà Nội không chỉ đơn thuần là một sự lựa chọn vật liệu, mà nó chính là một di sản tinh thần được người dân nơi đây nâng niu và giữ gìn như một thứ bản sắc không thể trộn lẫn. Bạn cứ hình dung mà xem, Hà Nội vốn là trái tim của cả vùng đồng bằng sông Hồng, nơi mà phù sa đã nuôi dưỡng những ngôi làng cổ từ hàng ngàn năm nay. Trong tâm thức của mỗi người con đất Bắc, hình ảnh ngôi làng luôn gắn liền với cây đa, sân đình và đặc biệt nhất là những mái ngói rêu phong màu đỏ gạch. Đất sét qua đôi bàn tay nhào nặn và ngọn lửa nung rực cháy đã biến thành những viên ngói đỏ tươi, thứ màu sắc tượng trưng cho sự bền bỉ và sức sống mãnh liệt. Khi cơn lốc đô thị hóa ập đến, người ta có thể thay đổi lối sống, có thể xây những ngôi nhà cao tầng hiện đại hơn, nhưng có một thứ đã không hề biến mất. Người Hà Nội khi xây nhà, dù là một căn nhà ống chật hẹp trong ngõ nhỏ hay một căn biệt thự lộng lẫy ở ngoại ô, họ luôn cố gắng vắt thêm một chút sắc đỏ lên đỉnh cao nhất. Đào sâu một chút về mặt tâm linh và phong thủy, chúng ta cũng thấy là mỗi người, mỗi vùng, mỗi miền lại có những quan điểm khác nhau. Trong ngũ hành thì màu đỏ là hỏa mà các bạn biết rồi đấy. Hỏa tượng trưng cho năng lượng, sự nhiệt huyết và đặc biệt là sự ấm cúng.
Bên cạnh đó, màu đỏ còn là biểu tượng của sự sung túc và hỷ khánh. Từ bao đời nay, cứ có việc gì vui như là cưới hỏi, lễ Tết là người Việt lại ngập tràn sắc đỏ. Vậy nên, lợp một cái máy màu đỏ cũng chính là một cách gửi gắm ước nguyện về một cuộc sống gia đình luôn tràn đầy niềm vui, con cái thành đạt, tiền tài hanh thông. Đối với người miền Bắc, vốn dĩ kín đáo và coi trọng nếp nhà, mái nhà đỏ rực chính là một lời tuyên ngôn thầm lặng về một cuộc sống ổn định và viên mãn. Nó tạo ra một tâm lý cực kỳ vững chãi, giúp gia chủ mỗi khi đi xa trở về, chỉ nhìn thấy cái màu đỏ quen thuộc hiện ở phía chân trời, đã thấy lòng mình nhẹ nhõm vì biết rằng nhà đã ở ngay đây rồi. Đây là nói văn hoa một chút cho nó thú vị. Nếu để ý kỹ hơn, các bạn sẽ thấy người Hà Nội và người Bắc có một sự cầu kỳ và khó tính rất riêng ở trong kiến trúc. Họ không thích những thứ quá lòe loẹt hay thay đổi xoành xoạch theo mốt. Sự lựa chọn màu đỏ là một minh chứng cho những gì thuộc về những cái ngại thay đổi. Và chính sự kiên định trong việc gìn giữ màu sắc này đã vô tình tạo nên một diện mạo Hà Nội đỏ đặc trưng trên bản đồ thế giới. Đó là cái chất của một vùng đất luôn biết cách chắt lọc những gì tinh túy nhất của quá khứ để bồi đắp cho hiện tại. Vậy nên khi nhìn vào cái màu đỏ ấy, đừng chỉ nhìn thấy vật liệu mà hãy thấy cả một dòng chảy văn hóa, một niềm tự hào và cả sự tinh tế của những con người luôn muốn giữ lấy cái gốc của mình giữa dòng đời vạn biến. Ngược lại, tâm lý người miền Nam lại phóng khoáng, cởi mở và ít bị ràng buộc bởi những quy chuẩn kiến trúc cổ điển. Với họ, ngôi nhà là nơi để sống thoải mái, tiện nghi. Sự trắng xóa hay là màu xanh của mái nhà thành phố Hồ Chí Minh phản ánh đúng tinh thần đó, hiện đại, tối giản và đề cao công năng. Người miền Nam không quá quan trọng việc mái nhà phải đỏ rực để chứng tỏ sự truyền thống. Họ sẵn lòng chọn màu bạc, màu xám hay màu xanh nhạt, miễn là nó giúp họ dễ chịu hơn dưới ánh nắng gắt. Chính sự khác biệt trong suy nghĩ này đã vô tình tạo nên hai mảng màu đối lập hoàn toàn trên bản đồ vệ tinh, biến Việt Nam thành một quốc gia mà chỉ cần nhìn vào mái nhà thôi, người ta cũng đoán được mình đang ở vùng nào, mình đang ở miền nào. Nhìn sâu hơn vào bức tranh màu sắc này, chúng ta còn thấy cả những vấn đề về môi trường đang hiện hữu. Hà Nội với những mái nhà màu đỏ rực thực chất đang phải đối mặt với một thách thức lớn mang tên là đảo nhiệt đô thị. Những mái nhà màu tối hấp thụ nhiệt suốt cả ngày và khi đêm xuống, chúng bắt đầu tỏa nhiệt trở lại không khí, khiến thành phố lúc nào cũng ngột ngạt hơn vùng ngoại ô. Điều này giải thích vì sao đêm mùa hè ở Hà Nội đôi khi còn nóng hơn cả ban ngày nếu không có gió. Trong khi đó, thành phố Hồ Chí Minh với màu xám, màu xanh nhạt lại đang vô tình làm tốt hơn trong việc giảm hiệu ứng này. Các nhà khoa học môi trường thế giới hiện nay đang ra sức vận động chiến dịch gọi là mái nhà mát, khuyến khích các thành phố sơn mái nhà thành màu trắng để chống lại sự nóng lên toàn cầu. Như vậy, sự thực dụng của người miền Nam từ hàng chục năm qua hóa ra lại là một giải pháp kiến trúc đi trước thời đại. Tuy nhiên, cái gì cũng có hai mặt. Việc phản xạ nhiệt quá mạnh từ các mái tôn sáng màu đôi khi cũng gây ra hiện tượng chói mắt ở những tòa nhà cao tầng xung quanh. Đấy là quá sáng màu mà thôi, còn cứ màu xám và màu xanh nhạt thì chẳng sao cả. Dù sao đi nữa, trong sự tương phản giữa Hà Nội đỏ rực và thành phố Hồ Chí Minh với những gam màu nhẹ nhàng hơn, đó vẫn là một nét chấm phá tuyệt vời trong bức tranh đô thị Việt Nam. Nó cho thấy con người chúng ta thông minh và linh hoạt như thế nào khi biết nương tựa vào thiên nhiên, biết chọn màu sắc để đối thoại với khí hậu. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Và nếu cảm thấy thú vị thì bạn có thể nhấn nút like, đăng ký kênh. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.